Một buổi chiều muộn, ánh nắng vàng nhạt len lỏi qua những tán cây rọi xuống con phố sầm uất. Trước cửa một nhà hàng sang trọng, những chiếc xe hơi đắt tiền nối nhau đỗ vào bãi. Từng vị khách ăn mặc lịch lãm bước vào trong không gian đầy ánh đèn lấp lánh. Trong khung cảnh đó, một người đàn ông già nua, dáng vẻ khắc khổ bước đến. Ông Trung mặc một chiếc áo sơ mi đã cũ, đôi giày sờn rách và tay cầm một chiếc túi vải nhỏ. Ông dừng lại trước cửa, ánh mắt nhìn qua khung kính trong suốt của nhà hàng. Những đôi bàn tay nâng ly rượu vang, tiếng cười nói vang lên từ những nhóm khách ăn vận quý phái khiến ông thoáng chần chừ. Nhưng sau vài giây, ông hít một hơi sâu, đẩy cửa bước vào. Không gian bên trong lộng lẫy hơn hẳn những gì ông Trung tưởng tượng. Những chiếc đèn chùm pha lê treo cao phản chiếu ánh sáng rực rỡ. Các bàn ăn được phủ khăn trắng tinh, từng món ăn bày biện đẹp như một tác phẩm nghệ thuật. Nhưng tất cả sự xa hoa ấy chỉ làm nổi bật lên dáng vẻ lạc lõng của ông Trung. Nam, một nhân viên trẻ tuổi đứng gần cửa, ngay lập tức chú ý đến ông. Ánh mắt của anh ta ánh lên vẻ dè bỉu khi nhìn từ đầu đến chân người đàn ông lớn tuổi trước mặt. Chú ơi, đây không phải chỗ để nghỉ chân đâu. Chúng tôi phục vụ khách hàng cao cấp, chú hiểu chứ? Nam nói, giọng mỉa mai. Ông Trung ngước lên, ánh mắt điềm tĩnh nhưng không giấu được nét mệt mỏi. Tôi chỉ muốn ngồi nghỉ một chút và ăn một bữa đơn giản. Ở đây có bàn trống nào không? Nam bật cười khẩy, khoanh tay trước ngực. Chú có biết một bữa ăn ở đây tốn bao nhiêu không? Tôi nghĩ chú nên tìm chỗ khác thì hơn. Tiếng cười của Nam thu hút sự chú ý của chị Liên, quản lý nhà hàng. Chị nhanh chóng bước đến, ánh mắt sắc lạnh lướt qua ông Trung. Có chuyện gì vậy, Nam? Chị Liên hỏi. Chị Liên, ông chú này muốn ăn ở đây, nhưng nhìn thế này thì chắc không đủ tiền đâu, Nam nói, nửa đùa nửa thật. Chị Liên khẽ nhíu mày, sau đó quay sang ông Trung. Chú ơi, nhà hàng này không phải nơi ai cũng có thể vào. Chú không đặt bàn trước, và với tình hình của chú, tôi nghĩ tốt hơn là chú nên đi. Chúng tôi không muốn làm khó chú đâu. Lời nói của chị Liên tuy lịch sự nhưng đầy ẩn ý phân biệt. Những vị khách xung quanh bắt đầu chú ý, một số người thì thầm, tạo ra một bầu không khí nặng nề. Ông Trung đứng yên lặng trong vài giây. Sự nhục nhã thoáng hiện trên khuôn mặt ông, nhưng ông vẫn giữ được sự điềm đạm. Tôi đã đi bộ cả ngày nay, chỉ muốn ngồi nghỉ một chút và ăn một bữa thật đơn giản. Không cần gì cầu kỳ, một tô cơm cũng được. Nếu không có bàn, tôi sẵn sàng đứng ở góc nào đó. Nhưng lời nói chân thành của ông không lay chuyển được chị Liên. Chúng tôi không phục vụ kiểu như vậy, chú ạ. Làm ơn thông cảm, đây là nơi dành cho khách hàng cao cấp. Nhân viên Nam khẽ cười, ra hiệu về phía cửa, rõ ràng muốn ông Trung nhanh chóng rời đi. Ông Trung cúi đầu, lặng lẽ quay người. Trên khuôn mặt già nua là sự bất lực xen lẫn nỗi buồn sâu sắc. Ông không nói thêm gì, bước chậm rãi ra khỏi nhà hàng, bỏ lại phía sau ánh đèn rực rỡ và những tiếng cười lạnh lùng. Trên con đường trở về sau khi bị xua đuổi khỏi nhà hàng, ông Trung bước từng bước chậm chạp. Dáng người ông như cúi thấp hơn dưới sức nặng của thời gian và những thất bại đè nặng. Đôi mắt sâu thẳm của ông nhìn thẳng nhưng trong đó là cả một bầu trời ký ức. Những hình ảnh ngày xưa ùa về trong tâm trí ông, như một cuốn phim tua chậm. Đó là thời điểm ông đứng trên đỉnh cao của sự nghiệp. Trong bộ vest chỉn chu, ông từng bước vào phòng họp với hàng chục đối tác chờ đợi. Tập đoàn của ông, một đế chế kinh doanh trong ngành vận tải và xây dựng, từng là niềm tự hào của cả gia đình. Ông Trung nhớ lại cảm giác hào hứng khi ký kết những hợp đồng lớn, những lần được vinh danh trên các tờ báo kinh tế lớn. Ông đã từng là người chủ lực đưa hàng nghìn công nhân thoát khỏi cảnh nghèo khó. Nhưng tất cả sự huy hoàng đó đã tan biến khi đại dịch COVID-19 ập đến. Những đơn hàng bị hủy, dự án bị đình trệ. Công ty của ông nhanh chóng rơi vào khủng hoảng tài chính. Để trả nợ, ông buộc phải bán hết tài sản, từ văn phòng, nhà máy cho đến căn nhà gia đình ông từng sống. Cái tên tập đoàn Trung Hải giờ đây chỉ còn trong ký ức, như một câu chuyện từng có, nhưng đã bị thời gian xóa nhòa. Những ký ức hiện tại nhạt nhòa dần, thay thế bằng một đoạn hồi tưởng khác sâu xa hơn thời ông còn là một người lính trẻ tuổi. Năm 1975, chiến dịch giải phóng miền Nam đạt đến giai đoạn quyết định. Ông Trung, khi ấy chỉ là một thanh niên 20 tuổi, tràn đầy nhiệt huyết, đứng trong hàng ngũ những người lính miền Bắc. Tiếng súng, tiếng bom nổ dội vào tai như những hồi chuông của định mệnh. Ông nhớ rõ cảm giác cầm chắc khẩu súng trong tay, trái tim vừa lo sợ vừa kiên cường. Giữa những trận chiến khốc liệt, ông đã chứng kiến sự hy sinh của đồng đội, những người bạn trẻ trung như ông đã ngã xuống, để lại sự đau đớn và cả lòng quyết tâm không ngừng nghỉ. Trong một trận đánh ác liệt gần biên giới, ông Trung cùng đồng đội tiến sâu vào một căn cứ địch. Tiếng súng đã ngừng, nhưng không gian xung quanh vẫn ngột ngạt,
mang theo mùi khói súng và máu. Khi kiểm tra khu vực, ông Trung phát hiện một người lính Việt Nam Cộng Hòa nằm gục dưới gốc cây. Người này bị thương nặng, máu chảy lênh láng trên ngực. Trong đôi mắt nhắm nghiền ấy, ông nhìn thấy sự đau đớn của một con người, không phải một kẻ thù. Ông Trung quỳ xuống, chần chừ trong giây lát. Tiếng nói của cấp trên vang lên trong đầu, đừng để sót bất kỳ ai. Nhưng trái tim ông lại mách bảo điều khác. Ông nhanh chóng lấy băng gạc trong túi quân dụng của mình, cầm máu và băng bó vết thương cho người lính bị thương. Dù biết hành động này có thể khiến ông bị phạt, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng, ông vẫn quyết định cứu sống người lính ấy. Dưới ánh trăng nhạt nhòa, ông kéo người lính đó vào một ngôi nhà bỏ hoang, chăm sóc suốt đêm. Người lính dần tỉnh lại, ánh mắt yếu ớt nhìn ông Trung, không nói nên lời. Họ không cần lời nói, bởi ánh mắt đã thay lời cảm ơn sâu sắc nhất. Khi rạng sáng, ông Trung lặng lẽ để lại một ít nước và lương khô, rồi rời đi trước khi cấp trên phát hiện. Người lính Việt Nam Cộng Hòa ấy, với vết sẹo trên ngực và lòng biết ơn không lời, đã được ông trao lại mạng sống, không phải như một kẻ thù mà như một con người đồng cảnh ngộ giữa thời chiến khốc liệt. Tiếng loa thông báo vang lên trong không gian nhộn nhịp của sân bay Tân Sơn Nhất, chuyến bay từ Los Angeles vừa hạ cánh, quý khách vui lòng kiểm tra hành lý tại băng chuyền số 5. Ông Tư, một người đàn ông trung niên với mái tóc bạc nhưng gọn gàng, trong bộ vest lịch lãm bước ra từ cổng. Dáng điệu ông toát lên sự tự tin của một người đã quen với việc đứng đầu các thương vụ lớn. Nhưng đằng sau vẻ ngoài đó, ánh mắt ông lại đầy tâm sự, như đang mang một gánh nặng vô hình. Đi cùng ông là anh trợ lý trẻ, Chí, tay xách vali và luôn theo sát ông Tư. Bước qua hàng dài người chờ đợi, ông Tư khẽ hít một hơi sâu. Mùi không khí của quê nhà khiến lòng ông xao xuyến. Đã nhiều năm trôi qua, nhưng ông vẫn không quên được hình bóng của những con đường, những hàng cây xanh mà ông từng rời bỏ khi còn là một người lính trẻ. Việt Nam, cuối cùng tôi cũng trở về, ông Tư nói, giọng trầm nhưng mang đầy cảm xúc. Trong chiếc xe sang trọng lướt đi giữa lòng thành phố, Chí ngồi bên cạnh, cẩn thận ghi chép lịch trình cho chuyến đi. Nhưng ông Tư, thay vì chú ý đến những kế hoạch đầu tư được chuẩn bị kỹ lưỡng, lại ngắm nhìn những cảnh vật bên ngoài cửa sổ. Anh Tư, ông có vẻ rất tâm trạng. Mọi thứ ở đây chắc đã khác xưa nhiều lắm nhỉ? Chí hỏi, phá vỡ bầu không khí im lặng. Ông Tư gật đầu, ánh mắt vẫn không rời khỏi khung cảnh bên ngoài. Đúng vậy, đã 40 năm kể từ ngày tôi rời đi. Nhưng lần này trở về, không chỉ là chuyện công việc. Chí nhìn ông với vẻ tò mò, nhưng không dám hỏi thêm. Sau một lúc im lặng, ông Tư chậm rãi tiếp lời. Chí à, tôi không biết cậu có hiểu không, nhưng cả đời này, tôi nợ một người mạng sống của mình. Một người lính miền Bắc đã cứu tôi trong một trận chiến. Lẽ ra tôi đã không còn ở đây nếu không có ông ấy. Chí ngạc nhiên, nhưng cố gắng giữ giọng bình tĩnh. Ý ông là, ông quay về đây để tìm người đó. Đúng vậy, ông Tư đáp, giọng chắc nịch. Suốt những năm qua, tôi đã không thể nào quên được ánh mắt của ông ấy khi đưa tôi về từ cõi chết. Ông ấy không chỉ tha mạng mà còn chữa trị cho tôi, bất chấp nguy hiểm. Bây giờ, tôi có mọi thứ, nhưng món nợ này luôn khiến tôi day dứt. Đã đến lúc trả lại món nợ này. Ngày hôm sau, trong một căn phòng khách sạn cao cấp, ông Tư ngồi trước màn hình máy tính. Trên bàn là một xấp tài liệu mà ông đã nhờ trợ lý Chí thu thập từ các nguồn thông tin. Nhưng càng đọc, ông càng cảm thấy thất vọng. Những hồ sơ từ trận chiến năm 1975 hầu như không còn đầy đủ. Danh sách các đơn vị lính miền Bắc tham gia chiến dịch giải phóng miền Nam rất dài, nhưng không có manh mối cụ thể nào dẫn đến ân nhân của ông. Chí bước vào phòng, mang theo một tách cà phê. Thưa ông, tôi đã thử tìm kiếm trên các diễn đàn cựu chiến binh, nhưng thông tin quá mơ hồ. Người đó có thể ở bất kỳ đâu, và cũng không chắc là còn sống. Ông Tư khẽ thở dài, khuôn mặt thoáng vẻ trầm tư. Chúng ta không thể bỏ cuộc. Ông ấy phải còn sống, tôi tin điều đó. Người như ông ấy sẽ không dễ dàng gục ngã. Chí ngập ngừng, rồi nói. Hay là chúng ta thử tổ chức một sự kiện lớn, mời những cựu chiến binh tham gia. Biết đâu sẽ có ai đó nhận ra ân nhân của ông. Ông Tư gật đầu, ánh mắt lóe lên sự quyết tâm. Đó là một ý hay. Chúng ta sẽ làm mọi cách để tìm được ông ấy. Một mạng sống không thể chỉ là một ký ức trôi qua. Chiếc điện thoại trên bàn reo lên, báo hiệu một cuộc gọi từ đối tác. Nhưng ông Tư, thay vì chú ý đến công việc, vẫn ngồi lặng im trước màn hình, lòng đầy trăn trở. Ánh sáng lung linh từ những chùm đèn pha lê lớn khiến không gian nhà hàng trở nên lộng lẫy. Bữa tiệc tối do ông Tư tổ chức không chỉ đơn thuần là một sự kiện kết nối kinh doanh mà còn là dịp để ông gây dựng mối quan hệ cho những dự án đầu tư tại Việt Nam.
Khách mời là những nhân vật tiếng tăm, từ các doanh nhân hàng đầu đến các quan chức cấp cao. Họ mặc những bộ trang phục sang trọng, cầm trên tay những ly rượu vang hào hạng, trò chuyện với sự tự tin của những người đứng trên đỉnh cao xã hội. Ông Tư đứng giữa căn phòng, trò chuyện cùng một nhóm đối tác người nước ngoài. Với phong thái lịch lãm và ánh mắt sắc sảo, ông dễ dàng trở thành tâm điểm của sự chú ý. Nhưng hôm nay, trong lòng ông không trọn vẹn sự thoải mái. Dù bữa tiệc diễn ra thành công, tâm trí ông vẫn không ngừng quay cuồng với kế hoạch tìm kiếm ân nhân của mình. Khi đang trao đổi cùng một vị khách, ánh mắt ông Tư chợt lướt qua phía cửa ra vào. Một bóng dáng quen thuộc lọt vào tầm nhìn của ông, một người đàn ông già nua, dáng vẻ khắc khổ với bộ quần áo sờn rách. Đó chính là ông Trung, người vừa bước vào nhà hàng. Ông Tư hơi khựng lại, ánh mắt không rời khỏi hình ảnh của ông Trung. Người đàn ông ấy không giống bất kỳ vị khách nào có mặt trong bữa tiệc. Sự khác biệt khiến ông Tư chú ý hơn. Ông Trung, với bước chân chậm rãi, tiến vào không gian sang trọng của nhà hàng. Vẻ mặt ông thoáng chút lạc lõng giữa khung cảnh lộng lẫy. Ông chỉ mong tìm được một góc nhỏ yên tĩnh để nghỉ chân. Nhưng vừa kịp bước vào, ông đã đối mặt với ánh nhìn khó chịu của nhân viên nhà hàng. Nam, nhân viên trẻ tuổi, nhận ra ông Trung ngay lập tức và bước đến với thái độ khinh thường quen thuộc. Chú này lại đến đây sao? Tôi đã nói rồi, đây không phải chỗ dành cho chú. Nam nói lớn, đủ để vài vị khách gần đó quay lại nhìn. Ông Trung ngước lên, ánh mắt hiền hòa nhưng thoáng nét mệt mỏi. Tôi chỉ muốn tìm một chỗ ngồi, một góc nhỏ thôi, không làm phiền ai cả. Nam khoanh tay trước ngực, giọng đầy mỉa mai. Ở đây, một góc nhỏ cũng đắt đỏ lắm. Tôi khuyên chú nên đi tìm quán cơm bình dân thì hơn. Quản lý nhà hàng, chị Liên, nhanh chóng bước tới. Sau khi nghe Nam trình bày, chị thẳng thừng yêu cầu ông Trung rời khỏi nhà hàng. Dù ông Trung cố gắng giải thích, họ vẫn không mảy may thay đổi thái độ. Từ xa, ông Tư quan sát toàn bộ sự việc. Ánh mắt ông thoáng vẻ khó chịu khi thấy cách nhân viên đối xử với ông Trung. Khi ông Trung bị ép buộc phải rời đi, ông Tư nhấc ly rượu lên nhưng không uống. Trái tim ông bất chợt gợn lên một cảm giác kỳ lạ, như thể ông đã từng gặp người đàn ông đó ở đâu. Người trợ lý của ông Tư, Chí, nhận thấy ông đang mất tập trung, liền hỏi nhỏ. Ông Tư, có chuyện gì vậy? Ông Tư trả lời chậm rãi, ánh mắt vẫn dõi theo bóng dáng gầy gò của ông Trung. Người đàn ông đó, tôi cảm thấy ông ấy quen lắm, nhưng tôi không thể nhớ ra là đã gặp ở đâu. Chí nhìn về phía ông Trung đang lặng lẽ rời khỏi nhà hàng, nhưng không nhận ra điều đặc biệt gì. Có lẽ chỉ là sự trùng hợp, ông Tư. Trong bữa tiệc này, có lẽ không nên chú ý đến những chuyện nhỏ nhặt. Nhưng ông Tư lắc đầu, đặt ly rượu xuống bàn. Không, không phải trùng hợp. Cậu giúp tôi tìm hiểu. Tôi cần biết người đó là ai. Ánh mắt ông Tư ánh lên sự quyết tâm. Một ký ức mờ nhạt dường như đang dần sống lại trong tâm trí ông, nhưng ông chưa thể ghép nối tất cả những mảnh ghép lại với nhau. Phần 4 khép lại với hình ảnh ông Tư chăm chú nhìn theo bóng dáng ông Trung đang bước ra khỏi nhà hàng, lòng đầy tò mò và linh cảm rằng ông đã tìm được một đầu mối quan trọng trong hành trình trả nợ ân tình. Chị Liên cố gắng lấy lại bình tĩnh, lên tiếng. Thưa ông Tư, tôi rất xin lỗi nếu điều này khiến ông không hài lòng. Nhưng nhà hàng chúng tôi phục vụ đối tượng cao cấp, và nếu không đảm bảo điều đó, sẽ ảnh hưởng đến trải nghiệm của những khách hàng khác. Nam liền tiếp lời, như để củng cố lập luận. Đúng vậy, thưa ông. Hơn nữa, ông ấy ăn mặc không phù hợp và còn làm phiền những vị khách khác. Chúng tôi chỉ muốn giữ hình ảnh của nhà hàng. Ông Tư không nói gì, ánh mắt sắc lạnh lướt qua cả hai. Những lời biện minh của họ càng khiến ông cảm thấy khó chịu. Hình ảnh của nhà hàng. Vậy các người nghĩ rằng hình ảnh của nhà hàng này là đuổi người khác đi khi họ cần giúp đỡ, chỉ vì họ không khoác lên mình bộ vest đắt tiền. Đây là cách các người tôn trọng khách hàng sao? Nam cúi đầu, không dám đáp lời. Chị Liên, dù cảm thấy áp lực, vẫn cố gắng biện minh. Chúng tôi thực sự không có ý xúc phạm ai. Nếu ông Tư thấy không hài lòng, tôi sẽ chịu trách nhiệm và xử lý. Trong khi cuộc đối thoại diễn ra, ông Trung, đứng gần đó, lặng lẽ nhìn tất cả. Những lời qua lại không làm ông bận tâm. Điều duy nhất hiện lên trong ánh mắt ông là sự bất lực và tổn thương sâu sắc. Ông Trung cúi đầu, thở dài, rồi quay người chậm rãi bước ra khỏi nhà hàng. Không cần phải tranh cãi vì tôi xin lỗi vì đã làm phiền. Cả căn phòng im lặng khi nhìn theo bóng dáng gầy guộc của ông Trung rời đi. Nhưng ông Tư không để chuyện này kết thúc như vậy. Khoan đã, ông Tư gọi lớn, rồi nhanh chóng bước theo ông Trung. Ông Trung dừng lại trước cửa, quay lại nhìn ông Tư với ánh mắt ngạc nhiên. Ông làm gì vậy?
Đây không phải chuyện của ông. Ông Tư nhìn ông Trung, ánh mắt đầy cảm xúc nhưng vẫn giữ được sự điềm tĩnh. Chuyện này không thể kết thúc như vậy. Tôi không thể đứng nhìn ông bị đối xử tệ bạc mà không làm gì. Ông Trung khẽ lắc đầu, giọng nói buồn bã. Tôi không cần ai phải can thiệp. Tôi đã quen rồi. Lời nói ấy như một nhát dao xuyên vào lòng ông Tư. Ông bước thêm một bước về phía ông Trung, giọng nói dịu lại nhưng vẫn kiên quyết. Không, ông không đáng bị đối xử như vậy. Hãy quay lại, ngồi xuống bàn của tôi. Tôi sẽ không để ai xúc phạm ông thêm nữa. Ông Trung do dự, ánh mắt thoáng vẻ cảm động. Cuối cùng, sau một hồi im lặng, ông khẽ gật đầu. Ông Tư mỉm cười nhẹ, quay lại nhìn nhân viên và quản lý với ánh mắt cảnh cáo trước khi dẫn ông Trung trở lại bàn tiệc. Không khí tại bàn tiệc dần trở nên dễ chịu hơn sau những căng thẳng ban đầu. Ông Tư, với vẻ lịch sự và ấm áp, chủ động bắt chuyện với ông Trung. Trước mặt họ, những món ăn tinh tế được phục vụ, nhưng ông Trung không hề tỏ ra thoải mái. Ông cứ tự nhiên, coi như chúng ta là những người bạn cũ gặp lại. Ông Tư mỉm cười, rót thêm một ly trà cho ông Trung. Ông Trung gật đầu cảm ơn, nhưng trong đôi mắt ông vẫn ánh lên sự dè dặt. Tôi không quen được tiếp đãi như thế này. Mọi thứ quá xa lạ với tôi bây giờ, ông Trung nói, giọng nhỏ nhẹ. Ông Tư lắc đầu, ánh mắt đầy cảm thông. Không có gì phải ngại, tôi rất tò mò về ông. Trông ông có vẻ từng là một người có nhiều trải nghiệm. Sau vài phút im lặng, ông Trung bắt đầu kể về hoàn cảnh hiện tại. Ông giải thích rằng mình từng là chủ một công ty lớn trong lĩnh vực vận tải và xây dựng, nhưng mọi thứ đã sụp đổ trong đại dịch COVID-19. Công ty phá sản, tài sản tiêu tán, và từ một người từng giúp đỡ hàng nghìn công nhân, ông giờ đây chỉ còn lại đôi bàn tay trắng. Đó là thời thế, tôi không trách ai cả. Nhưng đôi khi, nghĩ về những gì mình từng có và những gì mình mất, tôi vẫn không khỏi chạnh lòng, ông Trung nói, ánh mắt nhìn xa xăm. Ông Tư chăm chú lắng nghe, đôi lúc khẽ gật đầu. Tôi hiểu cảm giác đó. Cuộc đời mỗi người là một chuỗi thăng trầm. Nhưng tôi tin, những người từng đứng trên đỉnh cao như ông sẽ có cơ hội trở lại, chỉ cần thời gian. Cuộc trò chuyện chuyển sang những ký ức xa xưa hơn. Ông Tư muốn hiểu rõ hơn về ông Trung, hỏi. Trước khi làm kinh doanh, ông từng làm gì? Trông ông có vẻ như đã trải qua những giai đoạn lịch sử khó quên. Ông Trung khẽ cười, ánh mắt như hiện lên những hình ảnh từ quá khứ. Tôi từng là lính, tham gia chiến dịch giải phóng miền Nam năm 1975. Đó là những năm tháng khốc liệt nhưng cũng để lại nhiều bài học sâu sắc. Câu nói của ông khiến ông Tư ngồi thẳng lưng, ánh mắt như sáng lên một chút. Vậy sao? Tôi cũng từng là một người lính, nhưng đứng ở chiến tuyến khác, ông Tư nói, giọng trầm lại. Ông Trung hơi khựng lại, nhưng rồi ông gật đầu, như thể điều đó chẳng còn quan trọng sau bao nhiêu năm. Chiến tranh là vậy, nhưng dù ở bên nào, chúng ta cũng là con người, đều mong muốn hòa bình và sống sót, ông nói. Một chút lặng im tràn ngập giữa họ, trước khi ông Trung tiếp tục. Trong một trận đánh lớn, tôi từng cứu một người lính Việt Nam Cộng Hòa. Anh ta bị thương nặng, máu chảy không ngừng. Nếu không giúp, anh ta chắc chắn đã chết. Câu chuyện của ông Trung khiến ông Tư khẽ giật mình. Vậy sao? Rồi chuyện gì xảy ra? Ông Tư hỏi, giọng đầy tò mò. Ông Trung nhấp một ngụm trà, giọng kể chậm rãi. Tôi kéo anh ta vào một ngôi nhà bỏ hoang, chăm sóc suốt đêm. Khi sáng đến, tôi để lại ít lương khô và nước rồi rời đi. Tôi không biết sau đó anh ta thế nào. Có thể đã sống, có thể không. Nhưng tôi không hối hận. Lời kể của ông Trung khiến ông Tư bất giác lặng đi. Một ký ức từ nhiều năm trước ùa về trong tâm trí ông. Hình ảnh một người lính trẻ với vết thương nặng, được cứu sống trong đêm bởi một người lính miền Bắc đầy nhân từ. Ánh mắt ông Tư chăm chú nhìn ông Trung, như cố tìm kiếm một điều gì đó quen thuộc. Ông có nhớ gì thêm về người lính đó không? Khuôn mặt hay bất kỳ chi tiết nào khác? Ông Tư hỏi, giọng hơi run. Ông Trung khẽ lắc đầu. Tôi không nhớ. Đó là một đêm tối trời, và tôi chỉ tập trung vào việc cứu anh ta. Nhưng tôi nhớ, trên ngực anh ta có một vết sẹo lớn, chắc do bom đạn để lại. Lời nói ấy như một tia sét đánh vào lòng ông Tư. Ông đặt tay lên ngực mình, nơi vẫn còn vết sẹo lớn từ trận chiến năm đó. Ánh mắt ông Tư càng thêm nghi ngờ, nhưng ông chưa nói ra điều gì. Trái tim ông như đập nhanh hơn, linh cảm rằng người đàn ông trước mặt có thể chính là ân nhân mà ông đã tìm kiếm suốt bao năm qua. Phần 6 khép lại với sự nghi ngờ và hồi hộp, mở ra một bước ngoặt quan trọng trong mối liên kết giữa hai nhân vật. Cuộc trò chuyện giữa ông Tư và ông Trung tiếp tục trong bầu không khí ngày càng thân tình. Dường như khoảng cách giữa hai người, dù xuất phát từ hai chiến tuyến, đã dần biến mất.
Nhưng trong lòng ông Tư, sự nghi ngờ vẫn lớn dần lên, nhất là sau khi nghe ông Trung kể về người lính mà ông từng cứu. Khi ông Trung vươn tay lấy chén trà trước mặt, tay áo của ông bất giác kéo lên một chút, để lộ một vết sẹo dài trên cánh tay. Ánh mắt ông Tư dừng lại ngay lập tức. Ông chợt cảm thấy một luồng cảm xúc mạnh mẽ tràn qua cơ thể. Đó không chỉ là vết sẹo bình thường, nó có hình dáng và vị trí trùng khớp với một ký ức đau đớn mà ông đã cố quên suốt bao năm qua. Ông Tư khẽ lên tiếng, giọng run run. Ông Trung ngạc nhiên, nhìn theo ánh mắt của ông Tư và nhận ra rằng vết sẹo của mình đang được chú ý. À, vết sẹo này sao? Nó từ hồi còn là lính. Một mảnh đạn đã cắt qua cánh tay tôi trong một trận chiến. Ông Tư vẫn không thể rời mắt khỏi vết sẹo ấy. Đôi mắt ông rưng rưng, và những hình ảnh từ quá khứ chợt ùa về, như một cuốn phim tua nhanh trong đầu ông. Hồi tưởng trận chiến năm xưa, năm 1975, trên một chiến trường khốc liệt, ông Tư khi đó là một người lính Việt Nam Cộng Hòa đang nằm bất động dưới gốc cây sau khi bị thương nặng. Máu chảy không ngừng từ một vết thương trên ngực, và đôi mắt ông dần nhắm lại trong tuyệt vọng. Tiếng súng dội vang khắp nơi, và trong giây phút cận kề cái chết, một bóng người lính miền Bắc xuất hiện. Đó chính là ông Trung. Với đôi mắt kiên định và sự dũng cảm phi thường, ông Trung đã không bỏ mặc người lính đối phương. Ông kéo ông Tư vào một căn nhà bỏ hoang gần đó, cẩn thận băng bó vết thương, bất chấp nguy hiểm bị cấp trên phát hiện. Trong ánh sáng nhạt nhòa của ngọn đèn dầu, ông Trung cúi xuống chăm sóc cho người lính nằm bất động. Ông không nói gì nhiều, nhưng hành động của ông lại thể hiện tất cả. Khi ông Tư mở mắt, nhìn thấy người lính miền Bắc đang cứu mình, ông không thể nói nên lời, chỉ để lại trong lòng một sự biết ơn không bao giờ quên. Hình ảnh cuối cùng của ký ức hiện lên, ông Tư, với đôi mắt đầy yếu ớt, nhìn ông Trung rời đi trong ánh sáng rạng đông, để lại mạng sống của mình trong tay số phận. Quay trở lại thực tại, ông Tư không thể kiềm chế cảm xúc. Đôi mắt ông ngấn lệ, và giọng ông khàn đi khi cất lời. Ông chính là người lính năm xưa đã cứu tôi. Tôi không thể nào quên được vết sẹo đó và ánh mắt của ông. Ông Trung sửng sốt trước lời nói ấy. Ban đầu, ông dường như không thể tin được, nhưng khi nhìn sâu vào mắt ông Tư, ông bắt đầu nhận ra những ký ức xưa cũ dần sống lại. Cậu là người lính tôi đã cứu trong trận chiến ấy. Ông Trung hỏi, giọng đầy xúc động. Ông Tư không trả lời ngay, mà từ từ đứng dậy, sau đó quỳ xuống trước mặt ông Trung. Ông đã cứu mạng tôi. Nếu không có ông, tôi đã không có ngày hôm nay. Suốt bao năm qua, tôi luôn day dứt vì không thể tìm thấy ông để nói một lời cảm ơn. Bầu không khí trong nhà hàng trở nên im lặng tuyệt đối. Những vị khách xung quanh, ban đầu tò mò, giờ đây lặng người trước cảnh tượng cảm động. Ông Trung, đôi mắt đỏ hoe, bước tới đỡ ông Tư dậy. Cậu không cần làm vậy. Khi đó, tôi chỉ làm điều mà một con người nên làm. Cuộc chiến ấy, chúng ta đều là nạn nhân. Tôi không cứu cậu vì trách nhiệm, mà vì tôi tin rằng một mạng sống đáng giá hơn mọi thứ khác. Hai người đàn ông, từng đứng ở hai phía đối lập, giờ đây đứng trước mặt nhau, không còn khoảng cách. Một khoảnh khắc giản đơn nhưng đầy ý nghĩa, khi ân tình từ quá khứ cuối cùng đã được hé lộ. Phần 7 khép lại với ánh sáng của sự thật và niềm xúc động dâng tràn, mở ra một bước ngoặt lớn trong mối quan hệ của hai người. Không khí trong nhà hàng trở nên nặng nề hơn bao giờ hết sau khoảnh khắc đầy cảm xúc giữa ông Tư và ông Trung. Những vị khách ngồi gần đó, vốn chỉ quan sát một cách tò mò, giờ đây thì thầm với nhau về câu chuyện kỳ lạ vừa diễn ra. Ông Tư quay lại, ánh mắt sắc lạnh hướng về phía chị Liên quản lý nhà hàng và Nam, nhân viên đã khinh thường ông Trung. Giọng ông vang lên, trầm nhưng đầy uy quyền. Tôi không thể chấp nhận cách các người đối xử với khách hàng của mình. Thái độ khinh thường, phân biệt đối xử dựa vào bề ngoài của ai đó là điều không thể tha thứ, đặc biệt là đối với ông ấy. Chị Liên tái mặt, cố giữ bình tĩnh nhưng giọng run rẩy. Thưa ông Tư, tôi thật sự không biết ông đây là bạn của ông. Nếu tôi biết trước, tôi đã không dám. Ông Tư không để chị nói hết câu, ngắt lời bằng một cái phất tay dứt khoát. Cô không cần giải thích thêm. Tôi không quan tâm người đó là ai, là bạn tôi hay một người lạ, thì tất cả khách hàng đều xứng đáng được đối xử công bằng và tử tế. Những hành động của cô và nhân viên này đã làm tổn thương một người đáng kính, và tôi không thể để chuyện này tiếp diễn. Nam, nhân viên phục vụ, cúi đầu sợ hãi. Anh Lý nhí. Tôi xin lỗi. Tôi không nghĩ ông ấy là người quan trọng. Tôi chỉ làm theo quy định. Ông Tư gằn giọng. Quy định nào dạy các người được quyền khinh thường người khác? Trong công việc dịch vụ, thái độ tôn trọng phải đặt lên hàng đầu. Nếu các người không hiểu điều này, các người không xứng đáng ở đây. Chị Liên đứng lặng một lúc, biết rằng mọi lời biện minh đều vô nghĩa. Cuối cùng,
Chị cúi đầu xin lỗi ông Trung. Thưa ông, tôi rất hối hận vì đã không cư xử đúng mực với ông. Tôi thật lòng xin lỗi. Ông Trung, với sự điềm đạm vốn có, chỉ khẽ lắc đầu. Chuyện đã qua, tôi không trách gì cô. Nhưng tôi hy vọng từ đây cô sẽ đối xử với mọi người bằng sự tôn trọng, bất kể họ trông như thế nào. Ông Tư ngắt lời, ánh mắt nghiêm nghị. Tôi không thể để những người như vậy tiếp tục làm việc ở đây. Ngay từ hôm nay, cả cô và nhân viên này sẽ rời khỏi nhà hàng. Chị Liên cúi đầu, chấp nhận quyết định trong im lặng. Nam, dù có chút muốn biện minh, cũng không dám nói thêm gì, chỉ lặng lẽ rời đi sau khi cúi chào. Sau khi mọi chuyện được giải quyết, ông Tư quay sang ông Trung, ánh mắt dịu dàng hơn. Tôi xin lỗi vì những gì ông đã phải chịu đựng. Tôi sẽ đảm bảo rằng từ đây, ông sẽ không bao giờ bị đối xử như vậy nữa, ít nhất là ở nơi này. Ông Tư quay sang quản lý mới của nhà hàng, ra lệnh. Hãy chuẩn bị một bữa ăn thật chu đáo cho ông Trung. Từ giờ, ông ấy là khách quý của tôi, và bất kỳ ai không tôn trọng ông ấy sẽ phải chịu hậu quả tương tự. Quản lý mới gật đầu rối rít, nhanh chóng thực hiện yêu cầu. Ông Trung nhìn ông Tư, ánh mắt thoáng chút bối rối nhưng đầy cảm kích. Tôi không cần được đối xử đặc biệt. Tôi chỉ mong mọi người đều được tôn trọng, dù họ là ai. Ông Tư mỉm cười, đặt tay lên vai ông Trung. Ông xứng đáng nhận được sự kính trọng. Những gì ông đã làm không chỉ cho tôi mà cho cả đất nước này, không bao giờ bị lãng quên. Phần 8 khép lại với hình ảnh ông Trung được phục vụ một cách chu đáo trong sự kính trọng từ tất cả mọi người, còn ông Tư tiếp tục chứng minh rằng lòng biết ơn và sự công bằng luôn là điều cần được bảo vệ. Sau buổi gặp gỡ đầy cảm xúc tại nhà hàng, ông Tư và ông Trung trở nên thân thiết hơn. Câu chuyện về quá khứ và lòng biết ơn sâu sắc của ông Tư càng khiến ông quyết tâm làm điều gì đó để đền đáp ân tình. Một buổi chiều tại văn phòng làm việc, ông Tư gọi ông Trung đến. Không gian sang trọng nhưng ấm cúng, với những bức tranh nghệ thuật treo trên tường, như gợi nhắc rằng mỗi câu chuyện đều có giá trị riêng. Ông Trung, ông Tư nói, giọng dứt khoát nhưng đầy chân thành. Tôi đã suy nghĩ rất nhiều. Tôi muốn giúp ông khôi phục lại công ty của mình. Những gì ông từng làm được là phi thường, và tôi tin rằng ông vẫn còn khả năng để đưa nó trở lại đỉnh cao. Ông Trung, ngồi đối diện, khẽ lắc đầu. Cậu Tư, tôi rất cảm kích trước ý định của cậu. Nhưng những gì đã qua là chuyện cũ. Tôi không muốn cậu phải bận tâm hay tiêu tốn quá nhiều cho tôi. Tôi không đáng nhận điều này. Ông Tư nghiêm giọng. Không, ông xứng đáng. Ông đã cho tôi cơ hội sống, để tôi có ngày hôm nay. Nếu không có ông, tôi chẳng bao giờ đạt được những gì mình đang có. Đây không chỉ là lòng biết ơn, mà còn là trách nhiệm của tôi. Nhìn ánh mắt kiên định của ông Tư, ông Trung không thể từ chối. Cuối cùng, ông gật đầu, nhưng giọng vẫn trầm lắng. Nếu cậu muốn làm, tôi sẽ cùng cậu. Nhưng không phải vì tôi cần cậu trả ơn, mà vì tôi muốn thử lại một lần, không chỉ cho bản thân mà còn cho những người từng làm việc dưới quyền tôi. Nhờ sự giúp đỡ của ông Tư, ông Trung bắt đầu tái thiết lại công ty từ những viên gạch đầu tiên. Với nguồn vốn dồi dào và mạng lưới quan hệ rộng lớn của ông Tư, mọi thứ dần dần đi vào quỹ đạo. Cả hai làm việc ngày đêm, không chỉ để khôi phục công ty mà còn để đưa nó phát triển vượt bậc. Ông Trung, với kinh nghiệm dày dặn và lòng nhiệt huyết, kết hợp hoàn hảo với tầm nhìn chiến lược và sự quyết đoán của ông Tư. Chỉ trong vòng 2 năm, tập đoàn mà ông Trung từng xây dựng đã trở lại trên bản đồ kinh doanh với một diện mạo hoàn toàn mới. Từ một công ty đứng trước bờ vực phá sản, giờ đây nó đã vươn lên trở thành một trong những tập đoàn hàng đầu trong lĩnh vực vận tải và xây dựng. Sự thành công không chỉ là thành quả của nỗ lực, mà còn là minh chứng cho tình bạn và lòng biết ơn được nuôi dưỡng qua thời gian. Một buổi chiều muộn, trong văn phòng, ông Trung và ông Tư ngồi bên nhau, cùng nhìn qua cửa sổ nơi ánh hoàng hôn phủ lên thành phố. Ông Trung khẽ thở dài, quay sang nhìn ông Tư, giọng nói đầy cảm xúc. Cậu Tư, tôi thật sự cảm ơn cậu vì tất cả những gì cậu đã làm. Cậu đã giúp tôi không chỉ khôi phục lại công ty mà còn tìm lại niềm tin vào chính mình. Ông Tư mỉm cười, nhưng ông Trung nói tiếp. Nhưng tôi muốn cậu biết một điều, cậu không còn nợ tôi gì nữa. Khi cứu cậu năm đó, tôi không làm vì chờ đợi sự đền đáp. Tôi làm vì trách nhiệm của một người lính, vì tôi tin rằng mạng sống của bất kỳ ai cũng đều đáng giá. Ông Tư nhìn ông Trung, ánh mắt rưng rưng. Và chính vì điều đó, ông mãi mãi là người tôi kính trọng nhất. Tình nghĩa này không phải để trả, mà để trân quý. Hai người đàn ông, từng ở hai phía đối lập, giờ đây ngồi bên nhau như hai người bạn tri kỷ, cùng chia sẻ niềm vui của sự thành công và lòng nhân ái. Phần 9 khép lại với ánh sáng hy vọng, khi cả hai không chỉ đạt được thành công trong kinh doanh mà còn xây dựng một mối quan hệ đẹp đẽ dựa trên lòng biết ơn và trách nhiệm. Chiều muộn,
Ánh hoàng hôn đỏ rực phủ lên thành phố, nhuộm vàng mọi góc trời. Trong khu vườn yên tĩnh phía sau biệt thự của ông Tư, hai người đàn ông từng đứng ở hai chiến tuyến khác biệt, từng cách nhau bởi số phận, giờ đây ngồi bên nhau như những người bạn tri kỷ. Trước mặt họ là một chiếc bàn gỗ nhỏ, với hai tách trà tỏa khói. Ông Trung, đôi mắt thâm trầm, nhìn xa xăm về phía chân trời. Ông Tư, ngồi đối diện, cũng im lặng một lúc lâu trước khi cất lời. Thời gian trôi nhanh quá. Đôi khi nghĩ lại, tôi vẫn không tin được mình có thể gặp lại ông trong hoàn cảnh như thế này. Ông Tư nói, giọng nhẹ nhàng. Ông Trung mỉm cười, lắc đầu chậm rãi. Đúng là đời người không ai biết trước được điều gì. Cách đây mấy chục năm, nếu ai nói rằng hai chúng ta sẽ ngồi cùng nhau như hôm nay, tôi cũng sẽ không tin. Cả hai người im lặng, như để dành chút không gian cho ký ức tràn về. Những hình ảnh từ thời chiến tranh khốc liệt, những mất mát và đau thương, rồi cả những ngày tháng sau đó, dần hiện lên trong tâm trí họ. Ông Tư đặt tách trà xuống, ánh mắt nghiêm túc nhìn ông Trung. Ông Trung, tôi đã từng nghĩ rằng nếu có cơ hội gặp lại ân nhân của mình, tôi chỉ cần nói lời cảm ơn là đủ. Nhưng giờ đây, tôi nhận ra rằng không lời cảm ơn nào có thể diễn tả hết những gì tôi cảm nhận. Ông Trung khẽ nhíu mày, như muốn đáp lại, nhưng ông Tư tiếp tục. Không có ông, sẽ không có tôi hôm nay. Cuộc đời tôi, những thành công, gia đình, tất cả những gì tôi có đều bắt đầu từ giây phút ông quyết định cứu tôi. Ông đã cho tôi mạng sống, và tôi biết mình không thể trả hết món nợ ấy. Ông Trung mỉm cười, đặt tay lên vai ông Tư, giọng điềm đạm. Cậu không nợ tôi gì cả, Tư à. Tôi đã nói rồi, tôi làm vậy không phải vì chờ đợi điều gì. Đó là trách nhiệm của một người lính, và hơn cả, đó là điều mà tôi tin là đúng. Ông Tư khẽ gật đầu, giọng trầm hơn. Tôi hiểu, nhưng tôi muốn ông biết rằng sự kính trọng của tôi dành cho ông là mãi mãi. Với tôi, ông không chỉ là ân nhân, mà còn là người đã dạy tôi bài học về lòng nhân từ và sự tử tế. Hai người đàn ông, giờ đây như hai người bạn thân thiết, đứng dậy và bước đến gần nhau. Ông Tư vươn tay ra trước, và ông Trung không do dự nắm lấy. Cái bắt tay thật chặt, không chỉ là sự thấu hiểu mà còn là lời khẳng định về một tình bạn sâu sắc, vượt qua mọi rào cản của thời gian và hoàn cảnh. Ánh nắng cuối ngày chiếu qua khu vườn, phủ lên họ một màu vàng ấm áp. Câu chuyện của họ không chỉ là câu chuyện về ân tình được trả, mà còn là minh chứng cho lòng tốt và sự kính trọng có thể xóa nhòa mọi khoảng cách. Những lời cuối cùng của ông Tư vang lên như một thông điệp gửi đến tất cả. Chúng ta đều có những món nợ trong đời, nhưng điều quý giá nhất không phải là trả hết chúng, mà là học được cách sống với lòng biết ơn và lan tỏa nó. Phần 10 khép lại với hình ảnh hai người bạn quay về phía chân trời, ánh mắt tràn đầy hy vọng. Một câu chuyện về lòng biết ơn, tình bạn và sự tử tế đã tìm được cái kết viên mãn, để lại trong lòng người xem những xúc cảm sâu sắc và ý nghĩa. Nếu bạn thấy câu chuyện này ý nghĩa, hãy cùng lan tỏa thông điệp này đến nhiều người hơn. Đừng quên nhấn thích, bình luận và chia sẻ video để bạn bè, người thân của bạn cũng nhận được bài học quý giá này. Đặc biệt, hãy đăng ký kênh Nguồn Sáng Mới để không bỏ lỡ những câu chuyện truyền cảm hứng, ý nghĩa về cuộc sống, con người và những bài học đáng giá. Kênh của chúng tôi không chỉ mang đến giải trí mà còn giúp bạn nhìn nhận thế giới qua những góc nhìn mới, đầy nhân văn. Nguồn Sáng Mới, nơi thắp sáng những giá trị thật. Nhấn nút đăng ký ngay và cùng chúng tôi tạo nên một cộng đồng tràn đầy năng lượng tích cực. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng tôi.